Tới khi có con đánh lén từ sau lưng thì Nezuko đã xuất hiện và cho nó một đá văng lên khỏi mặt đất. Con quỷ này cũng không khỏi ngạc nhiên khi đây là lần đầu tiên nó thấy kiếm sĩ và quỷ chiến đấu cùng nhau. Nezuko có vẻ rất căm ghét loài quỷ nhưng với con người thì cô bé lại rất dịu dàng. Bởi vì trước đây sư phụ Sakonji đã truyền vào tâm trí của Nezuko một ám thị. Đó là tất cả con người đều là gia đình của cô bé, còn lũ quỷ hại người chính là kẻ thù không đội trời chung nên cần phải tiêu diệt. Nên Nezuko liền chạy về phía những con quỷ để tấn công chúng. Tuy nhiên khi vừa giơ chân lên để cho nó một đạp thì nó đã lặn xuống dưới mất tăm. Và tên còn lại cũng lặn xuống dưới để chờ thời cơ đánh lén bọn họ.